Dương Thanh bỏ lại Diệp Quý Niên và con gái để về kinh thành. Việc lừa xính lễ của Chu Đông Phong cũng bị vạch trần trước mặt Quý Niên. Nhà tôi, Tiểu Thanh vừa sinh cho anh một cô con gái. Vậy mà anh chỉ cho cô ấy uống cháo kê. Thậm chí một bát canh gà cũng không có. Thôi được, ngày mai tôi sẽ đi chợ, mua một con gà về cho Tiểu Thanh. Không cần đâu, ăn trưa xong chúng tôi sẽ đi. Mẹ, mọi người đã lặn lội đường xa đến đây, sao cũng phải nghỉ ngơi chút, ở lại qua đêm rồi hãy đi. Nhà anh chỉ có 2 căn phòng nhỏ sập xệ. Làm sao chúng tôi ở nổi? Lát nữa Tiểu Thanh sẽ thu dọn đồ đạc, cùng chúng tôi trở về kinh thành. Tiểu Thanh vừa mới sinh con đang trong tháng ở cữ, sao có thể vội vã về kinh thành ngay được? Nếu muốn về, cũng phải đợi đến cuối tháng 8. Chắc tôi nói chưa rõ ràng. Ý của tôi là, lần này chúng tôi chỉ đưa Tiểu Thanh về kinh thành để dưỡng sức sau sinh. Còn đứa bé sẽ ở lại nhà anh. Tháng 9 sắp khai giảng rồi. Tiểu Thanh không cần vì sinh con mà lỡ mất kỳ học. Lời của bà Lương khiến mọi người có mặt đều sững sờ. Chỉ có Lương Thanh là chẳng bận tâm, vì tất cả đều nằm trong kế hoạch của cô ấy. Dù là bố mẹ cô hay Diệp Quý Niên, tất cả đều bị cô ấy tính toán kỹ lưỡng, nếu không phải bố mẹ cô tận mắt thấy. Cô ở đây chịu khổ, làm sao họ đột nhiên đồng ý đưa cô về nhà ở, dù sao trước đó cô đã viết thư về nhà, nhưng bố mẹ cô chẳng hề hồi âm. Tôi không đồng ý để Tiểu Thanh đi một mình. Còn đứa bé thì sao? Nó mới sinh được vài ngày đã mất mẹ. Như thế chẳng phải quá đáng thương sao? Thế Tiểu Thanh nhà tôi thì không đáng thương à? Một cô gái trí thức như nó lại lấy anh, một người nông dân. Suýt nữa cả đời không thể về thành phố. Hơn nữa, đứa bé mang họ Diệp, không phải họ Lương. Tôi tin anh chắc chắn sẽ chăm sóc tốt cho con bé. Tiểu Thanh, em thật sự bỏ lại anh và con gái để một mình về kinh thành sao? Em cũng không còn cách nào khác. Lương Thanh cuối cùng ngẩng đầu nhìn Diệp Quý Niên. Đây là cơ hội duy nhất để cô thoát khỏi anh ta. Hôm nay dù anh có nói gì đi nữa, cô cũng nhất định phải đi. Đại học khai giảng còn một thời gian nữa. Bố mẹ em đều phải đi làm, không có thời gian chăm sóc em trong tháng ở cữ. Chi bằng anh dẫn con theo em cùng về kinh thành. Em cũng muốn anh và con cùng đi. Nhưng nhà em thực sự không đủ chỗ ở. Anh chẳng lẽ muốn em và con ra ngoài thuê nhà lung tung sao? Em sẽ về kinh thành dưỡng sức trước. Đợi sau khi khai giảng, tìm được nhà phù hợp, rồi sẽ đón anh và con gái lên kinh thành. Lương Thanh cũng nhận ra, mình đang bị Diệp Quý Niên nắm thóp. Cô chỉ có thể tạm thời xoa dịu anh ta. Mọi chuyện đợi về kinh thành rồi tính. Cũng được, đại học ở kinh thành chắc chắn yêu cầu sẽ khắt khe. Sau khi khai giảng, em cứ tập trung học tập, cũng không cần quá vội vàng tìm nhà cho anh. Bố, khi con và con gái lên đó, sẽ ở tạm nhà trọ vài ngày. Con tự thuê nhà cũng được. Khi nào ổn định, con sẽ viết thư cho em. Lúc này, Lương Thanh trong lòng tức đến phát điên. Diệp Quý Niên rõ ràng đang cảnh báo cô, sợ rằng sau khi đại học khai giảng, cô vẫn có cách khiến em không thể học được. Bà Lương đứng bên cạnh không hề hay biết, giữa họ rốt cuộc có chuyện gì mờ ám. Chỉ nghĩ đây là kế sách của mẹ con. Bà cũng không nói thêm gì. Chiều thu dọn đồ đạc xong, nhà họ Lương cùng nhau rời đi. Diệp Quý Niên bế con tiễn đến đầu làng. Nhiều người tò mò hỏi thăm Diệp Quý Niên, hỏi liệu anh có phải đã ly hôn với Lương Thanh. Diệp Quý Niên đương nhiên không thừa nhận Lương Thanh có ý định đó, chỉ nói Lương Thanh sinh con bị suy nhược, về kinh thành để dưỡng sức. Dân làng, nếu không nghe nói có người đưa thư thông báo trúng tuyển, còn kéo nhau đến xem náo nhiệt, hỏi han cả 18 đời tổ tiên nhà Diệp Quý Niên. Ai là Diệp Thiến Thiến? Tôi đây, tôi đây. Đây là 2 giấy báo trúng tuyển đại học. Cả 2 đều dành cho em. Sao lại có tới 2 giấy báo trúng tuyển? Tư Thần khẽ nhíu mày. Diệp Thiến Thiến có thể đạt bao nhiêu điểm, anh ta đã tính toán gần đúng. Cô ấy chắc chắn sẽ được Đại học Sư phạm Bắc Kinh nhận. Vậy giấy báo trúng tuyển thứ 2 này, từ đâu mà có? Là giấy báo trúng tuyển của Đại học Giang Phủ. Diệp Thiến Thiến ngay trước mặt mọi người mở giấy báo trúng tuyển của Đại học Giang Phủ. Tên trong đó không phải là Diệp Thiến Thiến, mà là một cô gái tên Diệp Tinh Tinh. Này Thiến Thiến, tôi có chuyện muốn nói với em. Sao em lại xem giấy báo trúng tuyển? Chu Đông Phong đến muộn, thấy Diệp Thiến Thiến trước mặt mọi người, mở giấy báo trúng tuyển, vội vàng tiến lên ngăn lại.
Anh Chu, sao anh lại bất ngờ xuất hiện ở đây? Chưa kịp để Chu Đông Phong lên tiếng, Diệp Linh Linh đứng xem náo nhiệt bên cạnh, giật lấy giấy báo trúng tuyển từ tay Diệp Thiến Thiến. Thiến Thiến, em giỏi thật đấy. Anh trai chị vừa bị phát hiện giả danh người khác. Vậy mà em còn dám to gan như thế. Tiếp tục chơi trò này, em không sợ người ta tìm đến tận cửa sao? Diệp Linh Linh mở giấy báo trúng tuyển, cho mọi người xung quanh xem. 3 chữ Diệp Tinh Tinh hiện rõ mồn một trước mắt mọi người. Thiến Thiến, em thật hồ đồ quá. Em mới học hết nửa năm cấp 3. Dù không thi đỗ đại học cũng chẳng sao. Nhưng em giả danh người khác để vào đại học. Thật sự quá đáng xấu hổ. Mặt mũi nhà họ Diệp bị em làm mất hết rồi. Bà bác của Diệp Thiến Thiến, Khuất Phương, ra vẻ đau lòng nhìn Diệp Thiến Thiến. Người không biết, con tưởng bà thật sự quan tâm nhưng Diệp những lời bà nói ra chẳng qua chỉ để làm rõ chuyện Thiến Thiến giả danh người khác vào đại học. Chứ mặt mũi nhà họ Diệp chẳng phải đã mất từ lâu rồi sao? Bác cái, không phải như bác nói đâu. Cháu không giả danh ai cả. Con giấy báo trúng tuyển này từ đâu ra? Cháu thật sự không biết. Em làm rồi mà còn không dám nhận. Nhìn xem trên phong bì có ghi tên em, Diệp Thiến Thiến, không, nhưng bên trong lại là giấy báo trúng tuyển của Diệp Tinh Tinh. Chị nghe nói năm nay có rất nhiều người bị giả danh. Chỉ cần cầm giấy báo trúng tuyển của Diệp Tinh Tinh là có thể thay cô ấy vào đại học. Em yên tâm, chị là bác gái của em. Dù không ủng hộ hành sáu này, nhưng chị cũng sẽ không đi tố cáo em. Cháu không giả danh ai cả. Giấy báo trúng tuyển này không phải của cháu. Của cháu ở đây. Nói rồi, Diệp Thiến Thiến trước mặt mọi người giơ lên một giấy báo trúng tuyển khác, chỉ nhìn phong bì bên ngoài cũng thấy rõ. Đó là giấy báo trúng tuyển của Đại học Sư phạm Kinh Thành. Cháu đăng ký vào Đại học Sư phạm Kinh Thành. Giấy này mới là giấy báo trúng tuyển của cháu. Mọi người nhìn kỹ đi. Trên giấy báo trúng tuyển của cháu ghi rõ tên cháu, Diệp Thiến Thiến. Cháu học ở Đại học Sư phạm Kinh Thành, chứ không phải Đại học Giang Phủ. Còn giấy báo trúng tuyển của Đại học Giang Phủ, sao lại gửi đến cho cháu? Cháu thật sự không biết. Những người xung quanh nhìn giấy báo trúng tuyển mà Diệp Thiến Thiến xôn bàn tán. Phần lớn mọi người vẫn tin Thiến Thiến. Dù không tin Thiến Thiến, chúng tôi cũng tin vào nhân phẩm của bố Thiến Thiến. Làm sao anh ấy để con gái giả danh người khác để vào đại học được? Vậy mọi người nói xem, giấy báo trúng tuyển đại học kia rốt cuộc là chuyện gì? Chẳng lẽ không phải Thiến Thiến đăng ký vào Đại học Giang Phủ, mà người ta đầu óc có vấn đề, lại cố tình gửi một giấy báo trúng tuyển đến? Chu Đông Phong, người từ nãy chưa có cơ hội lên tiếng, thấy Diệp Thiến Thiến sắp khóc đến nơi, vội vàng ra mặt giải vây. Giấy báo trúng tuyển của Đại học Giang Phủ là tôi giúp Thiến Thiến lấy về. Tôi sợ Thiến Thiến không thi đỗ trường tốt nên mới chuẩn bị đường lui cho em ấy. Không ngờ Thiến Thiến giỏi như vậy, lại thi đỗ Đại học Sư phạm Kinh Thành. Lời Chu Đông Phong vừa dứt, tất cả những người đang xem náo nhiệt đồng loạt nhìn về phía anh ta. Chu Đông Phong, anh đúng là người tốt bụng, chẳng thân chẳng thích. Mà anh còn lấy được giấy báo trúng tuyển đại học cho Diệp Thiến Thiến. Sao anh không lấy một cái cho Linh Linh nhà tôi? Gì mà chẳng thân chẳng thích. Tôi và Thiến Thiến đã nói chuyện cưới hỏi, chỉ chờ tổ chức lễ đính hôn thôi. Đợi đã, anh nói chuyện cưới hỏi với em gái tôi từ bao giờ? Tôi là anh trai mà sao không biết. Lần Diệp Quý Niên bị cửu lão đại truy sát, tôi đã bỏ tiền ra giải quyết. Lúc đó ông nội Thiến Thiến đã đồng ý chuyện hôn sự này, nói rằng 3.500 đồng tôi đưa ra, coi như là sính lễ tôi đưa. Chu Đông Phong, tôi muốn hỏi anh, khi Diệp Hậu Đức đồng ý với anh có biết hai nhà chúng tôi đã chia gia đình từ lâu chưa? Diệp Hậu Đức không thể quyết định chuyện của em gái tôi không phải người trong đội của các anh. Làm sao tôi biết các anh chia gia đình hay chưa? Hơn nữa, ông Diệp dù sao cũng là ông nội Thiến Thiến. Chuyện hôn sự của cháu gái, ông ấy cũng có quyền lên tiếng. Vậy anh đi tìm Diệp Hậu Đức mà thực hiện lời hứa, em gái tôi chắc chắn không cưới anh. Mọi người đứng trước cửa nhà họ Diệp không ngờ, chỉ đến xem giấy báo trúng tuyển đại học, mà lại được chứng kiến đờ ra mơ lớn thế này. Cửu lão đại ở công xã Hồng Tinh là người rất có tiếng. Hắn từng đe dọa nếu Diệp Quý Niên không bồi thường, hắn sẽ khiến Diệp Quý Niên mất mạng. Cuối cùng chuyện này, chúng tôi cứ nghĩ Diệp Quý Niên có bản lĩnh, tự mình giải quyết được.
Hóa ra không phải Diệp Quý Niên có bản lĩnh, mà là Diệp Hậu Đức và Diệp Quý Niên hợp sức. Bán Diệp Thiến Thiến đi. Diệp Quý Niên mới thoát khỏi Cửu lão đại. Chu Đông Phong, anh đúng là không tìm được Thiến Thiến thì đi tìm Diệp Hậu Đức và Diệp Quý Niên mà đòi. Dù sao lúc đó cũng là họ nhận 3.500 đồng sính lễ của anh. Lưu Vạn Tình, chủ nhiệm phụ nữ của đội, gần đây đang tuyên truyền cấm hôn nhân sắp đặt. Cô ấy nhân cơ hội này giảng giải cho Chu Đông Phong. Lúc đó chúng tôi đã lập văn bản, 3.500 đồng đó là sính lễ. Đã nhận sính lễ, thì hôn sự này coi như được định. Nói rồi, Chu Đông Phong lấy văn bản lúc trước ra. Anh ta nhìn quanh đám đông, lập tức thấy Dạ Hàn Thanh vừa vội vã đến. Anh Dạ, anh là bí thư chi bộ làng. Tôi tin tưởng anh. Chuyện hôn sự của tôi và Thiến Thiến, anh phải làm chủ cho tôi. Tôi và Diệp Quý Niên là bạn thân. Khi chúng tôi quen nhau, nhà họ Diệp chưa chia gia đình, nên tôi biết nhà họ Diệp là do ông Diệp làm chủ. Chính vì sự tin tưởng đó, mới có chuyện 3.500 đồng sính lễ. Cũng như việc tôi giúp Thiến Thiến lấy giấy báo trúng tuyển của Đại học Giang Nếu là người không liên quan, làm sao tôi phí tâm như vậy? Dù sao nhà họ Chu chúng tôi ở đội Điền Trang, cũng là gia đình có tiếng, họ hàng nhà tôi đều ở Giang Phủ. Câu cuối này rõ ràng. Chu Đông Phong nói để nhà họ Diệp nghe. Anh ta ngầm cảnh báo nhà họ Diệp, nếu hôm nay họ không đồng ý hôn sự này, sau này sẽ không có kết quả tốt. Hơn nữa, anh ta liên tục nhắc đến 3.500 cũng để chứng minh năng lực của mình. Tiểu Chu, không phải anh không giúp em, chỉ là chuyện này của thực hơi khó xử. Năm ngoái nhà họ Diệp đã chia gia đình với bên ông Diệp. Chuyện hôn sự của Thiến Thiến, dù thế nào cũng không đến lượt bên ông Diệp quyết định. Tôi thấy chuyện này em nên bỏ qua, quay về tìm Diệp Quý Niên mà nói chuyện. Cũng để chứng minh năng lực của mình. Tiểu Chu, không phải anh không giúp em, chỉ là chuyện này của thực hơi khó xử. Bà nội độc ác đã treo cổ tự vẫn. Tư Toàn trở thành thủ khoa khối khoa học của thành phố. Không phải anh không giúp em, chỉ là chuyện này của thực hơi khó xử. Năm ngoái, nhà họ đã tách khỏi nhà ông nội. Về chuyện hôn sự của Thiến Thiến, dù thế nào cũng không đến lượt bên nhà ông nội quyết định. Tôi thấy chuyện này em nên bỏ qua, quay về tìm Diệp Quý Niên, bảo anh ta trả lại số tiền nợ em. Chuyện này coi như xong. Diệp Thục Hoa lại không nói như vậy. Diệp Hậu Đức là ông nội của Thiến Thiến. Sao ông ấy lại không thể quyết định? Hay là gọi Diệp Hậu Đức và Diệp Quý Niên đến đây? Chúng ta đối chất ngay tại chỗ. Đông Phong, anh còn chưa biết sao? Mấy hôm trước Hậu Đức vừa ngã xuống sông bị chìm mất. Giờ nhà ông nội cũng đang rối ren chia gia đình. Chu Đông Phong nghe xong lời này, lòng lạnh đi nửa phần. Chẳng lẽ hôn sự của anh và Diệp Thiến Thiến cứ thế tan vỡ? Đúng lúc anh đau đầu tìm cách giải quyết, từ xa bỗng vang lên một tiếng còi xe hơi. Nhìn theo hướng âm thanh, hai chiếc xe xuất hiện trước mắt. Chu Đông Phong lập tức nhận ra, người xuống xe đầu tiên là chú út của anh. Vừa nãy còn đầy vẻ khó xử, gương mặt anh lập tức rạng rỡ niềm vui, vội vàng chạy đến. Chú út, sao chú lại đến đây? Cháu đang có việc quan trọng, lát nữa sẽ nói với chú. Chú út, hôm nay chú nhất định phải giúp cháu làm chủ. Nhà họ Diệp nhận sính lễ của cháu, giờ biết con gái họ thi đỗ đại học, bỗng nhiên đổi ý, không muốn gả con gái cho cháu. Nhà họ Diệp y cháu là nhà Tư Thần à? Tư Thần là anh trai của Thiến Thiến. Nhà họ nhận của cháu 3.500 đồng sính lễ, nói là sẽ gả Diệp Thiến Thiến cho cháu. Kết quả hôm nay Thiến Thiến nhận được giấy báo trúng tuyển của Đại học Sư phạm Kinh Thành. Họ lập tức trở mặt không nhận, nói rằng lúc đầu nhận sính lễ là ông nội Thiến Thiến, không liên quan đến nhà họ, nhưng tính toán đâu phải như vậy. Ông nội Thiến Thiến cũng là người nhà họ Diệp, họ nhận sính lễ của cháu. Dù có chuyện gì xảy ra, cũng phải để chúng cháu thành hôn. Dừng lại, hôm nay dù thế nào, cháu cũng phải nhịn đi. Cháu biết trên chiếc xe kia là ai không? Chu Tông nói rồi quay người bước về chiếc xe thứ hai, nói nhỏ vài câu với người trong xe. Người ngồi ở ghế sau mới bước xuống. Trong đó có bí thư công xã Hồng Tinh, Đặng Khởi. Dạ Hàn Sinh rất quen thuộc với ông ấy. Nhưng trong đám người đó, ông chỉ đứng ở góc, có thể thấy chức vụ của những người khác cao hơn nhiều. Chưa kịp hành động gì,
Đặng Khởi bước nhanh 2 bước, cười tươi, tiến lên giới thiệu mọi người với Dạ Hàn Sinh. Hôm nay đến đây có các lãnh đạo thành phố, lãnh đạo sở giáo dục và cả phóng viên truyền hình. Tất cả đều vì Tư Thần, thủ khoa khối khoa học. Các vị lãnh đạo mời vào. Tư Thần cười rạng rỡ dẫn các lãnh đạo vào nhà. Còn chuyện lùm xùm của Chu Đông Phong bị đẩy sang một bên, chẳng ai quan tâm. Chu Đông Phong cũng không phải kẻ ngốc. Khi các lãnh đạo vào nhà họ Diệp, anh lặng lẽ chuồn khỏi đám đông. Hôm nay dù thế nào anh cũng chẳng được lợi, nhưng cái thiệt thòi này anh cũng không muốn chịu. Rời khỏi nhà họ Diệp, anh đi thẳng tìm Diệp Quý Niên. Trong sân, Nhiếp Viễn Sơn thấy nhiều người bước vào, vội vàng đứng dậy. Tư Thần, đây là các lãnh đạo từ thành phố, đến đưa giấy báo trúng tuyển. Tư Thần, ý con là con thi đỗ đại học, con trai anh giỏi thật đấy. Không chỉ đỗ, mà con là thủ khoa khối khoa học của thành phố. Thủ khoa khối khoa học, con trai anh đúng là xuất sắc, nhưng cả 3 đứa đều thi đỗ đại học. Chẳng phải một thời gian nữa đều sẽ lên kinh thành sao? Bố, khi nào chúng con sẽ quay về đón bố mẹ lên đó? Tốt lắm, con sắp lên kinh thành bắt đầu cuộc sống mới. Sao trông con lại buồn bã thế? Ai, tìm nhà ở xa đúng là khó thật. Cứ không tìm được nhà ưng ý, mà cũng chẳng thấy đi xem từng nhà. Cái này, mẹ đi mua ít rau về nấu cơm nhé. Mẹ đi ngay đây, con cũng đi với mẹ. Tư Thần, con ở lại nói chuyện với các lãnh đạo nhé. Bên này thì náo nhiệt vô cùng, nhưng Diệp Quý Niên lại chẳng dễ chịu chút nào. Quý Niên, anh đúng là được lắm. Hai ta là bạn bè bao năm mà anh cứ lôi tôi ra làm trò đùa à? Nói gì mà thế? Tôi lừa anh lúc nào? Quý Niên, anh đúng là giỏi giả vờ. Uổng công tôi tin tưởng anh thế. Đông Phong kể hết mọi chuyện vừa xảy ra ở nhà họ Diệp, cho Diệp Quý Niên nghe từng chi tiết. Cái gì? Tư Thần là thủ khoa? Làm sao có thể chứ? Nó một ngày học cũng chẳng có. Lấy gì mà thi được thủ khoa? Chẳng lẽ cũng giống chúng ta, dùng thủ đoạn giả danh người khác? Anh ngốc à? Thủ khoa là thứ dễ giả danh được sao? Trước khi các lãnh đạo đến, chắc chắn Sở Giáo dục đã kiểm tra bài thi của nó. Sau khi xác nhận không có sai sót, các lãnh đạo mới đến đây. Quý Niên, anh đừng đánh trống lảng với tôi. Vừa nãy Tư Thần đã nói với tôi, các anh hoàn toàn không hề nói với Thiến Thiến và bố mẹ cô ấy về chuyện hôn sự của chúng tôi. Đã bảo hồi Tết. Sao anh không để tôi đến thăm bố mẹ Thiến Thiến? Đồ đều. Hóa ra anh luôn xem tôi là thằng ngốc mà đùa giỡn. Chu Đông Phong càng nói càng tức, nắm lấy cổ áo Diệp Quý Niên. Tôi nói cho anh biết, tôi, Chu Đông Phong, cũng không phải kẻ dễ bắt nạt. Hôm nay anh phải trả lại 3.500 đồng sính lễ và 2.000 đồng tiền lo giấy báo trúng tuyển đại học. Thiếu 1 đồng tôi sẽ liều mạng với anh. Giấy báo trúng tuyển của tôi đã bị hủy rồi. Sao anh còn tính tiền với tôi? Tại anh ngu, có cơ hội trong tay còn để vụt mất. Tôi lo cho người khác đều không có vấn đề. Chỉ mỗi anh xảy ra chuyện. Anh thả tay ra trước đi. Đông Phong, anh em bao năm, sao tôi lại cố ý hại anh chứ? Anh thả tay ra, chúng ta nói chuyện tử tế. Chẳng lẽ vì chút chuyện nhỏ này mà hai ta phải sống chết với nhau sao? Nói đi, chuyện này anh muốn giải quyết thế nào? Tôi nói rồi, số tiền anh nợ tôi, 1 đồng cũng không được thiếu. Tôi bảo anh, tiền anh nợ tôi, không được thiếu 1 đồng. Lúc đầu tôi nghĩ, anh giúp Thiến Thiến lo một giấy báo trúng tuyển đại học. Nhà họ thế nào cũng phải công nhận mối hôn sự này. Ai ngờ Thiến Thiến lại giỏi đến thế. Tự mình thi đỗ đại học sư phạm Kinh Thành. Hay là anh cũng lên Kinh Thành học đại học đi. Như thế chẳng phải sẽ cùng trường với Thiến Thiến sao? Hai người ngày đêm bên nhau. Với gia thế của anh, chẳng lẽ còn sợ Thiến Thiến không thích anh? Nói thật, Chu Đông Phong có chút động lòng. Giờ dùng cách mạnh chắc chắn không được. Chỉ có thể dùng chiến thuật vòng vo. Nhưng gốc rễ nhà anh đều ở thành phố Giang Phủ. Nếu anh lên Kinh Thành, mọi thứ phải bắt đầu lại từ đầu. Lỡ có chuyện gì cũng khó xử lý. Lúc này anh vẫn cần suy nghĩ kỹ. Dù tôi có theo Thiến Thiến lên Kinh Thành học, nhưng 3.500 đồng sính lễ cũng chẳng đưa cho Thiến Thiến. Anh phải trả hết cho tôi. Thế này đi, tôi viết giấy nợ cho anh. Trong 3 năm, tôi chắc chắn trả đủ 3.500 đồng. Nếu anh và Thiến Thiến thành đôi, có thể trả chậm hơn không? Dù sao thì, tôi cũng là người đã mai mối cho hai người. Không được, anh chẳng nói câu nào thật.
Giấy nợ phải ghi rõ trả hết trong 3 năm. Nếu tôi và Thiến Thiến cưới nhau, tôi có thể để anh trả ít đi một chút. Anh là người quyết định. Diệp Quý Niên cũng chẳng còn cách nào, đành theo ý Chu Đông Phong mà viết giấy nợ. Các lãnh đạo rời đi. Chuyện Tư Thần là thủ khoa khối khoa học, nhanh chóng lan truyền khắp đội Tiểu Hà. Ngay cả Đinh Xuân Hoa nằm liệt giường cũng biết. Linh Linh, con nói xem bà có phải đã sai rồi không? Chuyện này con không dám nói. Trước đây Đinh Xuân Hoa luôn nói con gái là đồ bỏ đi. Chỉ có con trai mới được hưởng phúc. Chắc bà ấy chưa từng nghĩ. Có ngày hai con trai và con dâu, cùng mấy đứa cháu chẳng ai đói hoài đến bà. Cuối cùng, lại là đứa cháu gái bà khinh nhất đến chăm sóc. Anh Tư Thần giờ là thủ khoa thành phố. Lãnh đạo lớn trong thành phố cũng đến nhà anh ấy. Thật là vinh quang biết bao. Còn ngôi nhà 6 gian ngói lớn nhà họ xây, so với nhà mình thì hoành tráng hơn nhiều. Ngày trước nếu không chia nhà, giờ có khi chúng ta đã ở trong nhà ngói lớn rồi. Đúng vậy, nếu không chia nhà, với tính cách của Triệu Tiểu Ngọc, chắc chắn cô ấy sẽ tất bật chăm sóc tôi. Còn ngôi nhà ngói lớn mới xây, viện sơn hiếu thảo nhất, chắc chắn sẽ để tôi ở 2 gian chính đẹp nhất. Tư Thần từ nhỏ đã nghe lời tôi. Tiền nó kiếm được chắc chắn sẽ đưa tôi giữ. Những ngày ấy chẳng biết hạnh phúc hơn bây giờ bao nhiêu. Đáng tiếc trên đời này chẳng có thuốc hối hận. Đều tại tôi mù mắt, nhầm rác rưởi thành báu vật, đuổi đứa con hiếu thảo nhất ra khỏi nhà. Giờ tôi đáng đời phải chịu khổ. Đinh Xuân Hoa cứ nói không ngừng. Sớm biết có hôm nay, sao phải làm thế lúc đầu? Diệp Linh Linh đặt bát cháo xuống, quay người rời đi. Mùi trong phòng thực sự quá khó chịu. Ở thêm một lúc cô cũng thấy buồn nôn. Nhưng khi ra đến phòng khách, vì chuyện chia nhà lại cãi nhau ầm ĩ. Diệp Linh Linh thực sự không muốn ở lại cái nhà này một khắc nào. Cuối cùng hai bên nhường nhau một bước, dựng một bức tường trong sân. Chia nhà ông nội làm đôi. Từ đó coi như chính thức chia nhà. Còn về Đinh Xuân Hoa, hai đứa con chẳng ai muốn nuôi bà. Nhưng vì áp lực từ đội, hai nhà đành mỗi nhà nuôi 1 tháng, luân phiên như thế. Thế là Đinh Xuân Hoa từ gian chính dọn sang gian phụ. Tháng đầu đến lượt nhà lớn nuôi. Mỗi ngày chưa đưa một bữa cháo loãng. Còn no hay không, họ chẳng quan tâm. Nhưng Đinh Xuân Hoa đâu phải người dễ bắt nạt. Hai người trực tiếp cãi lộn trong nhà. Xung quanh nhà ông nội có bao nhiêu hàng xóm. Hai người chửi nhau khiến không ít người đến xem náo nhiệt. Ngay cả Thẩm Tuệ Phương cũng không nhịn được ngồi ở ngưỡng cửa xem. Mẹ, bà mẫu có phải làm hơi quá không? Bà nội đã nằm liệt giường. Sao bà ấy còn phải gây lộn với bà? Linh Linh, con đừng xen vào chuyện của bà mẫu. Bà ấy mỗi ngày cho bà nội con 1 bát. Cháo loãng đã là tốt lắm rồi. Con không phải không biết. Trước khi sinh anh Khởi Văn, bà mẫu con còn sinh một bé gái. Cô bé đó sinh ra trắng trẻo xinh xắn, rất đáng yêu. Lại không khóc không quấy. Nhưng bà nội con cứ nói con cái là đồ bỏ đi. Nhà không có lương thực nuôi nó. Lạnh lùng bỏ đứa bé vào thùng nước cho chìm đi. Mất luôn, lúc đó bà mẫu con vừa sinh, còn rất yếu. Nghe tin con mình mất như thế, xin nỡ khóc đến ngất đi. Từ đó tính tình bà mẫu con thay đổi hẳn. Mẹ nhớ hồi mới cưới về đây, tính bà mẫu còn tốt lắm. Gặp ai cũng cười tươi. Diệp Linh Linh chưa từng biết nhà ông nội có chuyện này. Chỉ cảm thấy sống lưng lạnh toát. Một luồng khí lạnh từ lòng bàn chân xộc thẳng lên đầu. Bà nội con phải độc ác đến mức nào mới có thể nhận tâm bỏ một đứa bé sơ sinh vào thùng nước cho chìm mất. Sau này dù Đinh Xuân Hoa có chửi thế nào, Khuất Phương cũng chẳng thay đổi chút nào. Mỗi ngày chỉ một bữa cơm, còn lại chẳng quan tâm. Sau thấy chửi Khuất Phương chẳng ích gì, Đinh Xuân Hoa đổi cách, bắt đầu khóc lóc. Diệp Kiến Sơn là con trai ruột của bà, chẳng lẽ lại không quan tâm đến bà sao? Kết quả, Đinh Xuân Hoa vừa mở miệng chửi vài câu, tính nóng của Diệp Kiến Sơn bùng lên, thẳng tay tát Đinh Xuân Hoa 2 cái. Chỉ biết chửi. Bà già không biết điều. Bà không biết tôi muốn có con gái sao? Bà hại con gái tôi mất chưa đủ. Lúc Khuất Phương sinh con, bà chăm sóc thế nào?
Cô ấy còn chưa hết tháng ở cữ. Bà bắt cô ấy trời lạnh đi làm việc, khiến cô ấy bị bệnh, mãi không mang thai được nữa. Lúc bà làm những chuyện thất đức ấy, bà có nghĩ đến hôm nay không? Hôm nay tôi cho bà một bữa cơm, là vì chút ân tình nuôi dưỡng. Nếu là người khác dám hại con gái tôi đã sớm chém người đó thành trăm mảnh. Hai cái tát của Diệp Kiến Sơn khiến Đinh Xuân Hoa hoàn toàn im bặt. Lúc Khuất Phương sinh con gái, Diệp Kiến Sơn còn rất trẻ. Trong nhà mọi thứ đều do bố mẹ quyết. Anh chẳng thể phản kháng. Giờ anh đã có khả năng, sẽ không cho Đinh Xuân Hoa bất kỳ cơ hội nào nữa. Chuyện này chưa qua được mấy ngày, Tư Thần nhận được tin, Đinh Xuân Hoa treo cổ tự vẫn, bố. Trưa nay bà nội treo cổ tự vẫn. Bố có muốn qua xem không? Thôi, lúc còn sống chẳng có tình cảm. Giờ mất rồi, qua đó nhỏ vài giọt nước mắt để cho ai xem. Nói rồi, Diệp Viễn Sơn nhắm mắt lại. Chỉ là khi nhắm mắt, một giọt nước mắt lăn xuống từ khóe mắt. Nếu có thể, ông thực sự ước mình không sinh ra ở nhà ông nội, cũng không để nỗi tình thân tàn vỡ thế này. Nhưng cái chết của Đinh Xuân Hoa chẳng gây chút sóng gió nào ở đội Tiểu Hà. Chưa bà treo cổ tự vẫn, chưa hỏa táng, tối đa hố chôn. Nghe nói quan tài là loại rẻ nhất. Vài ngày sau, giấy báo trúng tuyển của Mộc Lan Chi cuối cùng cũng đến. Người ở đội Tiểu Hà đều ngỡ ngàng. Họ thậm chí có cảm giác đại học ở Kinh Thành dễ thi lắm. Có tay là thi được. Nếu không, sao nhà họ Diệp đột nhiên có tới 3 người đỗ đại học? Dĩ nhiên, Vương Trác Nhiên và Khổng Tinh Diệu cũng nhận được giấy báo. Hai người cùng đến tìm Tư Thần. Người đàn ông dùng một đống đề thi trước mắt, giúp cả học sinh kèm cũng thi đỗ đại học Kinh Thành. Nhưng anh ta lại xào chép các đề thi thành 12 bản, bán cho 12 trường cao trung, kiếm được 7 vạn đồng. Anh Tư Thần, hai bọn em thi đỗ đại học Kinh Thành. Có một nửa công lao là của anh. Món nợ ân tình này lớn quá, chẳng biết trả thế nào. Anh em chúng ta không cần khách sáo thế. Nhưng nếu các cậu muốn trả ân tình, tôi sẽ cho các cậu cơ hội. Các cậu giúp tôi sắp xếp lại tất cả đống đề thi lúc ôn tập. Tôi có việc lớn cần dùng. Tư Thần, anh không định bán đề thi chứ? Bán đề thi phiền phức lắm. Lỡ bị tố cáo lại là một chuyện rắc rối. Đợi các cậu sắp xếp xong đề thi, tôi sẽ đến các trường cao trung chào bán bản quyền đề thi, để họ mua về tự in. Tiện hơn tôi nhiều. Chả trách anh làm được thủ khoa khối khoa học. Với cái đầu này của anh, sau này chắc chắn làm được việc lớn. Vậy thì phải thời gian thôi. Khoảng ngày 24, 25 tháng 8 sẽ đi trước nửa tháng. Sắp xếp chỗ ở cho ổn thỏa. Đến lúc đó chúng ta cùng đi. Chú Vương nói sẽ đưa chúng ta lên Kinh Thành. Chúng ta đông thế này, một xe không đủ. Một xe không đủ thì 2 xe. Nhà khác kiếm xe có lẽ hơi khó. Nhưng với chú Vương, chuyện nhỏ thôi. Mộc Lan chỉ biết cuối tháng 8 mới hết tháng ở cữ. Nếu được đi xe lên Kinh Thành, không phải chen chúc trên tàu thì quá tốt. Tư Thần sảng khoái đồng ý. Đến lúc đó sẽ đi chung xe của họ lên Kinh Thành. Có Vương Trác Nhiên và Khổng Tinh Diệu cùng sắp xếp đề thi. Tốc độ rất nhanh. Một chồng cả 100 tờ. Chỉ một lúc là xong. Trời ơi! Nửa năm nay tôi làm được bao nhiêu đề thi thế này? Những đề thi này là mồ hôi công sức của các cậu. Tiếp theo làm thế nào? Sao chép mỗi đề thi thành 12 bản, bắt đầu đi. Sao chép 12 bản vì thành phố Giang Phủ có tổng cộng 12 trường cao trung tốt. Còn những trường cao trung lằng nhằng ở các công xã khác không nằm trong phạm 6 cân nhắc của tôi. Dù có cho không họ cũng chưa chắc coi trọng những đề thi này. 2 ngày sau, sao chép xong tất cả đề thi, Tư Thần đạp xe, bắt đầu đi khắp nơi chào bán đề thi. 12 trường cao trung, Tư Thần mất 1 tuần mới đi hết. Dù hơi mệt, nhưng kết quả lại rất tốt. Anh chỉ dựa vào bán đề thi đã kiếm được 7 vạn đồng. Ngồi trên cang, nhìn bao tiền lớn này, nụ cười trên môi Tư Thần không sao kìm được. Cậu mồi ông cái bao lớn mà cười gì thế? Dạo này thấy cậu thần bí thế. Mỗi ngày sáng đi tối về, chẳng biết cậu bận gì nữa. Lần trước chẳng phải nói tôi bận bán đề thi sao? Còn đây là tiền tôi kiếm được từ bán đề thi. Nói rồi, Tư Thần kéo mép bao ra, lộ ra bên trong từng cọc tiền lớn. Nhiều tiền thế này, Mộc Lan Chi giật mình khi nhìn thấy. Tư Thần, cậu bán vài tờ đề thi mà kiếm được nhiều tiền thế.
Dĩ nhiên, tôi là thủ khoa khối khoa học mà. Mỗi đề thi thu 100 đồng phí bản quyền. Chẳng đắt chút nào, những đề thi tôi tốn công sức viết ra. Dĩ nhiên rất đáng giá. Tư Thần, tôi cứ ngỡ đang mơ vậy. Lan Chi biết Tư Thần bán đề thi chắc kiếm được kha khá. Nhưng cô thật không ngờ kiếm được một món lớn thế. Cả người sững sờ. Giờ tỉnh táo chút nào chưa? Nếu chưa tỉnh, tôi có thể làm thêm lần nữa. Cậu đừng làm bừa. Hai đứa nhỏ còn ở đây. Hai đứa bé này cũng chẳng hiểu gì. Tư Thần, nhiều tiền thế này cậu mang lên kinh thành thế nào? Chẳng lẽ cứ để mãi ở nhà? Khi lên kinh thành, chúng ta đi xe của Khổng Tinh Diệu. Chút tiền mặt này giấu trong hành lý, sẽ chẳng ai để ý. Cách này cũng được. Cơm xong rồi. Ra ăn cơm nào. Đến trước thằng nhóc này. Giữa ban ngày đóng cửa trong phòng làm gì? Mẹ, ban ngày bọn con làm gì được? Thôi, mau ngồi xuống ăn cơm. Chuyện của tụi trẻ, mẹ đừng hỏi nhiều. Hôm qua mẹ không mua thịt sao? Sao không nấu? Tối qua chẳng phải ăn thịt rồi sao? Con lại ấy à? Mẹ xem mẹ bận thế này. Bố mẹ, vài ngày nữa bọn con đi học rồi. Hôm nay cả nhà mình ra ngoài ăn một bữa ngon. Tiết kiệm chút đi. Lên đó cái gì cũng cần tiền. Mẹ xem còn món gì làm được không? Mẹ nghe con. Ra ngoài ăn, giờ mỗi lần ra ngoài con đều dùng phiếu giảm giá. Trà sữa kiểu Mỹ giảm giá từ 50%. Ăn một bữa lẩu tiết kiệm được cả 100 đồng. Chẳng tốn bao nhiêu. Nếu dịp lễ ngày mồng 1 tháng 5 đi chơi, ăn uống vui chơi, con khuyên dùng phiếu giảm giá. Từ giờ đến ngày 16 tháng 9 khai giảng còn hơn nửa tháng. Ăn xong, Tư Thần bắt đầu chuẩn bị. Đặc biệt đưa Diệp Viễn Sơn đi gặp Phùng Thế Sương. Nhờ Phùng Thế Sương sau này giúp đỡ chăm sóc ông. Tư Thần, cậu giỏi thật, thủ khoa khối khoa học thành phố Giang Phổ của chúng ta. Lúc đầu nghe tên cậu, tôi còn tưởng nghe nhầm. Sao biết là người đội Tiểu Hà? Tôi mới dám tin là cậu. Chỉ là may mắn hơn một chút thôi. Cậu đừng khiêm tốn. Thủ khoa khối khoa học sao có thể chỉ dựa vào may mắn mà thi được? Hai người trò chuyện vài câu, rồi nói đến chuyện chính. Sau này Diệp Viễn Sơn sẽ cùng Diệp Đình Đông đi lấy hàng. Nếu có việc gì tốt, Phùng Thế Sương có thể trực tiếp nói với họ. Diệp Viễn Sơn có thể làm chủ. Dù tôi không ở nhà, nhưng bố tôi cũng biết cách làm của tôi. Anh có gì, cứ yên tâm giao hàng tốt cho bố tôi. Tôi tin Hùng sinh Hùng con. Viễn Sơn chắc chắn cũng làm tốt việc buôn bán vải. Tư Thần, sau này cậu lên kinh thành phát đạt. Đừng quên anh em tôi nhé. Yên tâm, tình anh em bao lâu này. Sao có thể đứt được? Sắp xếp xong chuyện buôn vải, Tư Thần còn một chuyện luôn canh cánh trong lòng. Trên núi còn hơn chục cái giường gỗ lòng não. Cứ để trong hang núi như thế, tôi luôn cảm thấy không yên tâm. Vì thế, tôi đặc biệt đến chợ đen thành phố Giang Phổ một chuyến. Mua về ít 11 măng, mỗi lần đều lấy cớ đi săn trên núi. Mang ít 11 măng lên núi để bịt kín hang. Lại ở khe đá, rắc thêm đất và cỏ khô. Chẳng bao lâu, rêu sẽ phủ kín các khe hở. Nếu sau này có ai vô tình đi vào, chẳng ai ngờ tới, sau bức tường đầy rêu lại giấu kho báu quý giá. Những ngày bận rộn luôn trôi qua nhanh. Chỉ còn vài ngày nữa là nhóm Tư Thần lên đường. Ban đầu, Tư Thần chỉ định đưa Mộc Lan Chi và các con cùng Diệp Thiến Thiến lên kinh thành. Nhưng tôi hơi lo cho Tiểu Niên. Dù Diệp Hậu Đức đã chìm dưới sông mất, nhưng Diệp Quý Niên vẫn còn. Lỡ như kiếp trước chính anh ta ra tay, tôi ở tận kinh thành, chẳng thể giúp Tiểu Niên được. Vì thế, Tư Thần đặc biệt tìm ông ba Diệp bàn bạc. Tư Thần, cháu muốn đưa Tiểu Niên ra ngoài mở mang tầm mắt thì cứ đi. Ông ba không đòi hỏi gì, chỉ cần cháu cho nó bữa cơm, giúp nó có kỹ năng mưu sinh sau này. Ông đã mãn nguyện. Ông ba, ông yên tâm, cháu dám đưa Tiểu Niên đi, chắc chắn sẽ bảo vệ em ấy chu toàn. Sau này cháu học ở kinh thành, cũng sẽ làm chút buôn bán nhỏ ở đó. Đến lúc đó Tiểu Niên có thể giúp cháu một tay. Nghe thế, Diệp Tiểu Niên vui mừng khôn xiết. Mấy ngày liền không ngủ ngon vì háo hức. Nơi xa nhất em từng đến chỉ là thành phố Giang Phổ, chưa từng đi xa hơn. Em cực kỳ tò mò về thế giới bên ngoài. Từ Giang Phổ đến kinh thành lái xe mất hơn chục tiếng. Khổng Tinh Diệu và Vương Trác Nhiên đến đón từ sáng sớm. Tư Thần nhìn 3 chiếc xe đỗ trước cửa nhà mình, 2 xe địa hình và một xe bán tải, không khỏi ngạc nhiên. 3 chiếc xe này, lấy đại một chiếc ra cũng đắt đỏ. Vậy mà Khổng Tinh Diệu gọi đến dễ dàng. Có thể thấy bố cậu ta chẳng phải người tầm thường. Tinh Diệu, sao cậu mang đến tận 3 xe? Chúng ta có nhiều đồ đạc.
Chiếc bán tải phía sau là để riêng chờ hành lý. Có bạt che không? Chúng ta phải đi hơn chục tiếng. Để gió thổi thế này thì không ổn. Tôi còn mang theo nhiều sách. Lỡ trời mưa thì tôi khóc mất. Yên tâm, đã chuẩn bị sẵn. Bạt che còn chống thấm nữa. Trong lúc họ nói chuyện, Diệp Viễn Sơn và mọi người đã chuyển hết hành lý lên xe. Nhìn lũ trẻ trong nhà đều sắp đi. Lòng Diệp Viễn Sơn bỗng trống rỗng. Sau này nhà chỉ còn ông và Triệu Tiểu Ngọc. Tư Thần, đến kinh thành rồi. Gửi điện báo về nhà báo bình an. Biết rồi, bố mẹ về đi. Thiến Thiến, nhớ viết thư cho mẹ. Còn Lan Chi, nếu các con ổn định. Thấy chăm hai đứa nhỏ không xuể thì nói với mẹ. Mẹ sẽ lên đó giúp các con trông con. Mẹ, con nhớ rồi. Mẹ về đi. Xe khởi động, từ từ biến mất ở cuối con đường đất. Mai đến khi không thấy ánh đèn xe, Diệp Viễn Sơn và Triệu Tiểu Ngọc mới về nhà. Hôm nay chia tay, em là lâu lắm mới gặp lại. Nhưng bọn trẻ trên xe, lại đứa nào cũng phấn khích. Chúng sắp đón nhận cuộc đời mới. Sao có thể không hào hứng? Anh Tư Thần, hôm nay đến kinh thành chắc tối muộn rồi. Anh định nghỉ ở đâu? Tìm một nhà trọ vậy. Khuya thế này cũng không tiện làm phiền bà ngoại. Hay là đến nhà khách của cơ quan bố tôi trước? Ở đó an toàn. Anh cả nhà cả người, tôi sợ nhà trọ không an toàn. Giờ trộm cướp nhiều lắm. Tôi đoán phải ở nhà khách vài ngày, được không? Dĩ nhiên được. Thật ra anh có thể ở nhà của cơ quan bố tôi. Tốt nghiệp rồi tôi vẫn thích thuê nhà bên ngoài hơn. Nhà của cơ quan bố Khổng Tinh Diệu, ra vào rất bất tiện. Tư Thần không muốn tự chuốc phiền. Khởi hành từ sáng sớm, mai đến hơn 11 giờ đêm mới đến nhà khách. Ngồi xe cả ngày, ai cũng mệt lả. Nằm xuống là ngủ ngay. Sáng hôm sau ngủ một mạch đến khi mặt trời lên cao. Nếu không phải hai đứa nhỏ tỉnh dậy, Tư Thần còn chẳng muốn dậy. Tư Thần, mau thu dọn đi. Lát nữa chúng ta đến nhà thăm bà ngoại trước. Mộc Lan Chi đã tỉnh từ sớm, thu dọn xong xuôi. Chỉ đợi Tư Thần dậy là đi. Lan Chi, sắp gặp bà ngoại rồi. Em có phấn khích không? Tôi chỉ muốn bay ngay đến bên bà ấy. Vậy tôi nhanh lên. Lát nữa chúng ta đưa các con đi trước. Cho đến tối. Rồi để Tiểu Niên và Thiến Thiến cũng đến gặp bà ngoại. Được, anh nhanh lên. Lần đầu đến cửa, không thể đi tay không. Đi đến chợ mua ít quà. Thẳng tiếng ngõ phỉ thúy, càng đến gần nhà mình. Mộc Lan Chi không kìm được mắt đỏ hoe. Trước khi cưới Tư Thần, cô nghĩ cả đời này chẳng thể gặp lại bà ngoại, cũng không thể về kinh thành. Không ngờ cô lại dẫn theo chồng và con cùng về. Ngay ngày đầu tiên, Lan Chi, là Lan Chi phải không? Vừa rẽ vào ngõ chưa được bao xa, chỗ tiệm tạp hóa, một bà cụ tóc bạc trắng bước ra chào. Bà Tống, là cháu đây, cháu về rồi. Nửa năm nay, mọi thư từ qua lại với bà ngoại đều gửi qua tiệm tạp hóa. Lan Chi vẫn rất cảm ơn bà Tống không ngại phiền giúp cô nhận thư. Ôi, Lan Chi, cuối cùng con cũng về rồi. Hồi trước con gửi thư nói sắp sinh con. Bà ngoại con lo lắng mấy ngày liền. May mà con gửi điện báo bình an. Không thì bà ngoại con chắc đã đi tìm con rồi. Đây là con gái con à? Xinh xắn quá. Mộc Lan Chi má hồng lên, giới thiệu Tư Thần và các con với bà Tống. Nhìn Tư Thần cao lớn, anh tuấn. Bà Tống cười không khép được miệng. Lan Chi, con đúng là có phúc. Xem tôi chỉ mải nói chuyện với con. Con mau đi gặp bà ngoại đi. Tôi vừa thấy bà ấy đi mua rau về. Giờ chắc đang ở nhà. Vâng, bà Tống, chúng cháu lát nữa nói tiếp. Lan Chi tiếp tục ôm con đi tiếp. Chưa đi được bao xa thì dừng trước cửa một nhà. Đây chính là nhà em.